Chào mừng quý vị quay trở lại với chương trình Điểm tin quốc tế. Mở đầu bản tin, xin mời quý vị cùng theo dõi điểm nóng trong ngày. Việc rò rỉ khối dữ liệu khổng lồ trong hồ sơ Pandora đang gây chấn động toàn thế giới. Theo truyền thông, bản tài liệu phơi bày các bí mật tài chính cũng như tài sản ngầm của hơn 100 tỷ phú, 35 nhà lãnh đạo thế giới và hơn 300 quan chức, tướng lĩnh quân đội ở hơn 90 nước. Một vụ rò rỉ tài liệu mật được xem là lớn nhất trong lịch sử hiện nay. Cụ thể hơn, mới đây, Liên đoàn Báo chí Điều tra Quốc tế đã công bố 11,9 triệu file tài liệu mật trong hồ sơ Pandora. Các công ty có tên trong đợt rò rỉ này bao gồm hoạt động ở những thiên đường thuế như Thụy Điển, Panama, Cyprus, Dubai, quần đảo British Virgin của Anh. Theo tờ The Guardian, trong số các nhân vật được nhắc tên, đến trong tài liệu mật có tới 35 nguyên thủ quốc gia, bao gồm tổng thống và thủ tướng, cả về hưu lẫn đương nhiệm. Bí mật tài chính của hơn 300 bộ trưởng, thẩm phán, thị trưởng và tướng lĩnh trong quân đội của hơn 90 quốc gia cũng bị lật tẩy. Chưa dừng lại ở đó, hơn 100 tỷ phú cũng bị nhắc tên. Cùng với đó là nhiều nhân vật nổi tiếng như diễn viên, ngôi sao ca nhạc và chủ doanh nghiệp có tầm ảnh hưởng. Rất nhiều người đã sử dụng công ty bình phong để che giấu các tài sản trị giá lớn như nhà đất hay du thuyền. Thông qua hồ sơ Pandora, Liên minh báo chí quốc tế muốn tìm cách phơi bày mặt tối của thế giới tài chính thế giới, hé mở cánh cửa về guồng quay bí mật. Đó là những cơ chế ngầm nhằm giúp các nhóm tinh hoa giàu có nhất thế giới che giấu tài sản và trốn tránh trách nhiệm đóng góp cho xã hội. Sau hơn 18 tháng phân tích tài liệu Pandora, tờ The Guardian và các cơ quan báo chí khác sẽ công bố kết quả nghiên cứu trong những ngày tới và bắt đầu việc tiết lộ tài sản ngầm của một số chính khách hùng mạnh nhất thế giới. Trong số đó có cố quốc vương Jordan Abdullah đệ nhị. Theo dữ liệu bị rò rỉ, ông có một loạt bất động sản trị giá 100 triệu đô la ở Malibu, Washington và London. Ít nhất 2 nhà lãnh đạo tại Liên minh châu Âu cũng được nhắc tên, bao gồm Thủ tướng Cộng hòa Séc Andrej Babis. Ông hiện đang đối mặt với nhiều nghi vấn về việc tại sao lại sử dụng một công ty nước ngoài để mua lại tòa lâu đài trị giá 22 triệu đô ở miền Nam nước Pháp. Tài liệu Pandora cũng tiết lộ các giao dịch, số tài sản bí mật của lãnh đạo Azerbaijan, Cyprus, Ukraine, Kenya. Mặc dù Tổng thống Nga Vladimir Putin không có tên trong tài liệu, thế nhưng một số người gần gũi ông đã được đề cập đến, bao gồm bạn thân thời thơ ấu, Pet Corbyn và một phụ nữ. Ngoài ra, hồ sơ Pandora nhiều khả năng cũng sẽ làm bẽ mặt Tổng thống Mỹ Joe Biden. Trong khi ông Biden từng cam kết đi đầu đem lại sự minh bạch cho hệ thống tài chính toàn cầu, thì nước Mỹ đang nổi lên như một thiên đường thuế hàng đầu. Theo dữ liệu bị rò rỉ, bang South Dakota là nơi cất giữ số của cải trị giá hàng tỷ đô la có liên quan đến những cá nhân từng bị cáo buộc thực hiện tội phạm tài chính nghiêm trọng. Hãng tin TASS cho hay. Cơn sóng thần cũng không dừng lại ở phương Tây, dữ liệu còn hé lộ sự tham gia của các chính khách và giới giàu có ở châu Á, châu Phi hay khu vực Mỹ Latin. Do khối lượng tài liệu quá lớn, các nhà báo điều tra hiện chưa thể chắc chắn được tổng số tài sản được giới siêu giàu và người quyền lực nhất thế giới che giấu ở nước ngoài. Tuy nhiên, Liên đoàn Báo chí Điều tra Quốc tế ước tính số tiền có thể lên tới từ 5,6 nghìn tỷ đô la cho tới 32 nghìn tỷ đô la, hãng tin BBC cho hay. Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cho biết, việc giới siêu giàu lợi dụng các thiên đường thuế khiến các chính phủ trên toàn thế giới mất tới 600 tỷ đô la tiền thuế mỗi năm. Được biết, đây là vụ rò rỉ tài liệu mới nhất trong một loạt các vụ rò rỉ trong vòng 7 năm qua. Trước đó là các vụ tài liệu FinCEN, hồ sơ Paradise, hồ sơ Panama và LuxLeaks. Đây cũng là quá trình thẩm tra tài liệu có quy mô lớn nhất do Liên đoàn Báo chí Điều tra Quốc tế tiến hành, với hơn 650 phóng viên tham gia. Vừa rồi là phần điểm nóng trong ngày. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về chính trường thế giới. Xin quý vị đừng bỏ lỡ. Thưa quý vị, quân đội Trung Quốc từng lo ngại Hoa Kỳ sẽ tấn công sau một loạt hành động mà Bắc Kinh cho là khiêu khích. Trong những ngày cuối nhiệm kỳ Tổng thống Donald Trump, theo báo South China Morning Post dẫn một nguồn tin quân sự hé lộ. Khi đó, tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, đã can thiệp với 2 cuộc gọi cảnh báo cho Trung Quốc. Sau đợt điều kỷ lục 38 máy bay áp sát Đài Loan, chính quyền Bắc Kinh tiếp tục cử thêm 16 máy bay quân sự xâm nhập ADIZ của hòn đảo. Theo Taiwan News, vụ việc diễn ra vào hôm qua 3 tháng 10. Biên đội phi cơ của Trung Quốc bao gồm các oanh tạc cơ, cường kích J-16, máy bay tác chiến chống ngầm và máy bay cảnh báo sớm. Về phía Đài Loan, người đứng đầu cơ quan ngoại giao Joseph Wu mới đây cảnh báo hòn đảo đang chuẩn bị chiến tranh với Trung Quốc. Đài Bắc còn kêu gọi Úc tăng cường chia sẻ thông tin tình báo và hợp tác an ninh khi Bắc Kinh đẩy mạnh chiến dịch đe dọa quân sự. Ông Joseph Wu nhấn mạnh Đài Loan sẽ sẵn sàng nghênh chiến và khiến cho Trung Quốc tổn thất nặng nề nếu chiến tranh bùng nổ.
Cũng liên quan đến Trung Quốc, vừa qua thì Ấn Độ cho biết Bắc Kinh đang tích cực triển khai nhiều sư đoàn sơn cước và khí tài quân sự đến khu vực biên giới tranh chấp Ấn Độ. Tình hình căng như dây đàn và khiến New Delhi cũng phải gấp rút tăng cường binh lực đối phó. Mới đây, giới chức Malaysia vừa lên tiếng khẳng định nước này không được xem nhẹ mọi hành vi xâm phạm lãnh thổ của Trung Quốc ở Biển Đông. Cụ thể, cựu Bộ trưởng Truyền thông và Đa phương tiện Saleh Karik cho rằng sự hiện diện ồ ạt của gần 100 tàu Trung Quốc ở khu vực Philippines tuyên bố chủ quyền đã chứng tỏ Bắc Kinh quyết tâm thực hiện tham vọng kiểm soát Biển Đông bằng mọi giá. Cũng tại khu vực châu Á, quân đội Hàn Quốc vừa tiến hành các cuộc tập trận trên không và trên biển trong lễ kỷ niệm 73 năm ngày các lực lượng vũ trang. Tại buổi lễ với sự có mặt của Tổng thống Moon Jae-in diễn ra chỉ vài giờ sau khi Triều Tiên thông báo đã phóng thử một tên lửa phòng không mới được phát triển. Được biết, Triều Tiên đã thử tên lửa 2 lần trong tuần qua và ít nhất 4 lần trong tháng 9. Thưa quý vị, hai miền Nam Bắc Triều Tiên và hôm nay 4 tháng 10 đã nối lại đường dây nóng giữa lúc Bình Nhưỡng yêu cầu Seoul nỗ lực cải thiện mối quan hệ và chỉ trích cộng đồng quốc tế áp đặt tiêu chuẩn kép đối với chương trình phát triển vũ khí của Triều Tiên. Đài KCNA cho biết đường dây nóng liên triều chính thức được nối lại vào 9 giờ sáng nay. Cũng liên quan đến vấn đề Triều Tiên, thưa quý vị, Mỹ và Hàn Quốc một lần nữa cho thấy sự khác biệt trong quan điểm. Trong khi Washington cho rằng các đồng minh nên tiếp tục thực thi lệnh trừng phạt của Liên Hiệp Quốc đối với Triều Tiên, thì chính phủ Hàn Quốc ủng hộ việc nới lỏng các lệnh trừng phạt. Ngoài ra, Seoul cũng muốn các bên ký tuyên bố chấm dứt chiến tranh Triều Tiên 1950-1953. Thưa quý vị, cựu Ngoại trưởng Fumio Kishida đã chính thức nhậm chức Thủ tướng Nhật vào hôm nay 4 tháng 10. Ông được dự đoán sẽ lập một chính phủ bao gồm nhiều đồng minh thân cận của cựu Thủ tướng Shinzo Abe. Đơn cử như hai vị Bộ trưởng Ngoại giao và Bộ trưởng Quốc phòng sẽ giữ nguyên chức vụ, bởi ông Kishida không muốn thay đổi công việc ở hai bộ quan trọng này. Trong một diễn biến khác, cựu Tổng thống Donald Trump mới đây cho biết ông sẽ đánh bại Thống đốc bang Florida Ron DeSantis nếu hai người gặp nhau trong cuộc đua trở thành ứng cử viên Tổng thống của Đảng Cộng hòa năm 2024. Phát biểu của ông Trump đưa ra khi càng ngày càng có nhiều người tin rằng ông sẽ ra tranh cử và trở thành vị chủ nhân Nhà Trắng tiếp theo. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Thưa quý vị, Cơ quan Y tế Israel ngày 3 tháng 10 đã gây thêm áp lực lên các công dân được tiêm chủng đầy đủ của mình. Theo đó, Israel yêu cầu chỉ những người đã tiêm mũi thứ 3 mới đủ điều kiện nhận thẻ xanh y tế để có thể vào nhà hàng, phòng tập thể dục và nhiều địa điểm công cộng khác. Và mới đây, thì các chuyên gia y tế Trung Quốc đang kêu gọi giám sát chặt hơn virus corona trên động vật hoang dã, cảnh báo rằng việc lây lan virus giữa các loài khác nhau sẽ làm nảy sinh biến chủng mới nguy hiểm hơn. Thời gian qua, đã có hàng loạt loài vật dương tính COVID-19 gây lo ngại cho biến chủng cũng có thể tiếp tục xuất hiện bất ngờ. Giữa lúc đó, tại Phần Lan, nông dân nước này sẽ bắt đầu tiêm vaccine COVID-19 cho toàn bộ đàn trồn của mình để phòng chống dịch bệnh. Được biết, trồn được nuôi để lấy lông và cũng có nguy cơ lây nhiễm COVID-19. Quý vị thân mến, tỷ phú Dan Petrescu, 68 tuổi, người giàu có hàng đầu Romania, đã thiệt mạng cùng vợ, con trai và 5 người khác khi máy bay của họ đâm vào một tòa nhà bỏ hoang ở nước Ý vào hôm Chủ nhật 3 tháng 10. Tỷ phú Dan được cho là đã điều khiển máy bay một động cơ Pilatus PC-12. Thưa quý vị, một sự kiện đáng chú ý được ghi nhận cuối tuần qua tại Mexico. Hàng chục người biểu tình đã xông thẳng vào một cuộc họp của Tổng thống Andrés Manuel López Obrador với các quan chức cấp cao. Theo Reuters, đây là những người đã bị ảnh hưởng bởi cơn bão Grace ở Mexico hồi tháng 8 vừa qua và đang cố gắng tìm kiếm sự viện trợ từ chính phủ. Còn tại Tây Ban Nha, dung nham nóng đỏ đã tiếp tục phun trào lên không trung từ núi lửa Cumbre Vieja trên đảo La Palma thuộc quần đảo Canary. Sự hình thành nhanh chóng của dòng dung nham mới đang đe dọa nhiều thị trấn. Trước đó, các nhà chức trách phải phong tỏa 3 ngôi làng ven biển, khiến cho khoảng 6.000 người phải sơ tán. Quý vị thân mến, một bệnh viện tư ở Jordan vừa phẫu thuật cứu sống thành công cặp song sinh dính liền người Yemen Mohammed và Ahmed. Theo Reuters, cặp song sinh chào đời vào tháng 12 dính liền bởi khung xương sườn và dạ dày. Cha của hai bé phải tìm đến các bệnh viện ở nước ngoài để mang lại cơ hội sống cho các bé do nguồn lực hạn chế của hệ thống y tế ở Yemen. Thời gian gần đây, Netflix, nền tảng phát video trực tuyến có trả phí hàng đầu thế giới, đã thể hiện tham vọng tấn công thị trường game. Cụ thể, Netflix tiết lộ đã mua lại Night School Studio, một trong những cái tên được biết đến nhiều với trò chơi điện tử đầu tay Oxenfree. Mới đây, thì trong bối cảnh các hạn chế về du lịch ở Thái Lan đã được nới lỏng, Thủ tướng Prayut Chan-o-cha đã đưa ra sáng kiến chuyển đổi Phuket. Ông đặt mục tiêu thu hút tới 1 triệu khách nước ngoài trong vòng 6 tháng tới, để mang về ít nhất là 2 tỷ đô la Mỹ. Với tham vọng này, thì chính phủ Thái Lan muốn biến Phuket trở thành điểm đến đẳng cấp thế giới.
Thưa quý vị, vừa qua, Thủ tướng Anh Boris Johnson khẳng định rằng tình trạng thiếu hụt nhiên liệu nghiêm trọng của nước này là do nhu cầu tăng cao đột biến của các tài xế, chứ hoàn toàn không có việc chuỗi cung ứng nhiên liệu của nước này bị đứt gãy. Để khắc phục khủng hoảng, chính phủ Anh cũng đã huy động lực lượng quân đội triển khai giao nhiên liệu, tiến hành đào tạo khẩn cấp tài xế lái xe. Mới đây, chính phủ Venezuela đã ra thông báo cắt giảm 6 số 0 khỏi đồng Bolivar. Đây được cho là một cuộc đại tu về tiền tệ lớn nhất trong vòng 3 năm qua. Động thái này được cho là để đối phó với tình trạng siêu lạm phát ở nước này. Còn bây giờ, thưa quý vị, từ khóa đáng chú ý trong ngày đó là Tony Bennett với hơn 200.000 lượt tìm kiếm ở trên Google. Truyền thông vừa loan tin ông Tony Bennett, danh ca 95 tuổi người Mỹ, đang dốc sức chuẩn bị cho 2 buổi biểu diễn tại nhà hát Radio City Music Hall ở New York, Mỹ, cùng với Lady Gaga. Đây là một thông tin khá bất ngờ vì trước đó không lâu báo chí thông báo rằng huyền thoại âm nhạc đã chính thức giã từ sân khấu. Được biết, ngôi sao nhạc pop đã mắc bệnh mất trí nhớ Alzheimer hơn 4 năm qua. Ông đang cố gắng giành giật lại trí nhớ để gắn bó với niềm đam mê của mình. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Trong phần cuối của bản tin thì xin mời quý vị cùng với FBNC tìm hiểu về một câu chuyện truyền cảm hứng của cụ ông ngoài 80 tuổi, người đã leo hàng trăm ngọn núi ở Scotland để tôn vinh người vợ mất trí của mình. Tại đỉnh núi Buchaili Etipmore, lồng lộng gió cao hơn 1.000 mét ở Scotland, ông Nick Gardner dừng lại đôi chút để ngắm nhìn những cảnh tượng thiên nhiên hùng vĩ. Cảnh núi non chập trùng, những hồ nước xa xa và những đám mây trôi lãng đãng, tất cả đều giúp cụ ông ngoài 80 tuổi thêm phấn chấn. Đối với ông Nick, leo núi không chỉ là một đam mê từ thời niên thiếu nữa. Kể từ khi vợ yêu dấu của mình được chẩn đoán mắc bệnh mất trí nhớ Alzheimer cách đây vài năm và tình hình dần sa sút hơn, ông đã biết mọi thứ sắp thay đổi một cách mạnh mẽ. Kể từ đó, ông bắt đầu chuyển sang hoạt động ngoài trời để tìm cảm hứng. Ông quyết định leo lên tất cả 282 ngọn núi với độ cao hơn 914 mét của Scotland trong vòng 1.200 ngày để vinh danh vợ ông. Ban đầu, ông chỉ muốn thực hiện thử thách như một cách đánh dấu sinh nhật quan trọng của mình, trong khi đang rối ren vì tình hình bệnh của vợ. Nhưng rồi ông đã gây quỹ để quyên góp cho những người có bệnh giống vợ mình. Nhiều số tiền đóng góp vào quỹ là đến từ những người ông gặp trong hành trình chinh phục các dãy núi. Theo Reuters, số tiền đó sẽ được chuyển đến Hiệp hội Alzheimer và Loãng xương Scotland.
Thưa quý vị, câu chuyện vừa rồi thì cũng đã kết thúc bản tin điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Kính chúc quý vị có một buổi tối thật nhiều niềm vui. Ngọc Anh xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai trên các nền tảng của FPNC.